Cá nhân tôi nghĩ rằng một số phẩm chất mạnh nhất của tôi với tư cách là một tuyển thủ hàng đầu của Apex Legends đến từ khả năng định vị của tôi, khả năng đặt mình vào vị trí mà có thể kiềm tâm phát súng đầu tiên vào địch, dở giáp, nắp địch, quên hết một thằng địch, mở ra cơ hội giao tranh cho đồng đội, đưa đội của bạn vào một vị trí thuận lợi để giành chiến thắng. Và không chỉ vậy, bạn không cần phải chơi hay nhất, em tốt nhất, chỉ cần bạn định vị trí, khoảng cách tốt hơn so với địch là ok. Như nhận thức về không gian xung quanh, bản đồ, bạn cần phải rèn luyện chơi với đồng đội tốt hơn, không cần đồng đội bạn bắn hay, chỉ cần bạn luôn chú ý đến vị trí của đồng đội ở những góc mà họ có, đồng thời đối thủ của bạn có những góc nào, những sơ hở có thể xuất hiện ở đâu, và khi nào thì nên tận dụng những sơ hở đó. Và khi bạn đang đặt mình vào đúng những vị trí đó, và bạn nhận thức được tất cả những yếu tố này, đó là lúc bạn thực sự có thể tận dụng hoàn cảnh và môi trường xung quanh mình. Khi nói đến game bắn súng góc nhìn thứ nhất, nhiều người nghĩ rằng em dính là thứ duy nhất quan trọng. Tôi sẽ nói với bạn ngay bây giờ rằng, không phải vậy. Không phải bạn em tốt không có nghĩa là dễ dàng chiến thắng, mà bạn biết bạn đang ở đâu. Tôi đã gặp những người em tốt hơn tôi. Mặc dù tôi đang sử dụng tay cầm boss, có em assistant, nhưng cuối cùng, nếu bạn không thể di chuyển cho hợp lý với vị trí bản đồ, bạn không thể định vị mình để mang lại cho bạn những lợi thế để thắng các trận giao tranh, sẽ không có vấn đề gì nếu bạn đánh tất cả các cú đánh của mình, nếu đối thủ của bạn ở trên bạn hoặc phía sau bạn và họ sẽ có lợi thế vào lúc cuối cùng. Không có cách em dính nào sẽ giúp bạn chiến thắng bạn những cuộc chiến đấu đó. Một số sai lầm lớn nhất mà bạn có thể mắc phải với tư cách là một người chơi là quá hung hăng, đặt mình vào vị trí mà bạn không có chỗ che chắn cover, để rồi khi đối thủ đặt mình vào tình thế mà bạn lạc lõng, dễ dàng knock và biến thành cái hòm. Và nhân vật đẩy, nhân vật phòng thủ, bạn phải biết vai trò của nhân vật bạn cụ thể trong đội của bạn. Tùy thuộc vào nhân vật bạn chơi sẽ rất lớn khi nói đến việc định vị trí lợi thế của nhân vật. Nếu tôi Red, tôi sẽ hung hăng hơn một chút, trong khi nếu tôi là Watson và tôi không có khả năng cho phép tôi đẩy rồi lui tức khắc, tôi cần phải ở phía sau, ở bên lề nhiều hơn một chút và kiên nhẫn hơn khi diễn ra các cuộc giao tranh xảy ra để tạo sơ hở của tôi. Bởi vì nếu bạn là một trong những nhân vật hỗ trợ không có những khả năng đó, bạn sẽ tự đặt mình và đội của mình vào một tình huống thực sự khó khăn. Và điều rất quan trọng là đừng là người đầu tiên đi xuống. Một số điều lớn nhất mà bạn nên nghĩ đến khi quyết định có nên tham gia một cuộc giao tranh hay không là việc đối thủ của bạn ở đâu ở vị trí của bạn, và ai là người có lợi thế trong các cuộc giao tranh này. Và tùy thuộc vào tình hình, có đội nào khác có thể chờ đợi bên thứ ba trong cuộc chiến này không? Bạn có đủ thời gian để thực hiện cuộc giao tranh này và clear team địch lút đồ hồi siêu trước khi đội khác xuất hiện không? Thất bạc ti là thường gặp. Việc xác định sớm tất cả những yếu tố này sẽ rất quan trọng trong việc xác định xem bạn có muốn tham chiến hay không, và cuối ngày có thể khiến bạn phải trả giá. Vì vậy, khi nói đến vị trí so với đối thủ, bạn sẽ luôn muốn nhận thức được xung quanh mình trong môi trường của bạn. Ví dụ, nếu tôi đang chiến đấu một chọi một với cả này ngay tại đây, được rồi, rõ ràng, giống như tôi đang ở trên một sân ga, tôi không có bất kỳ chỗ cover nào. Vì vậy, tìm một thứ gì đó mà tôi có thể dùng để che chắn làm góc cover, cho dù nó ở ngay đây, và sử dụng nó như một vật cố định ở đầu sẽ mang lại lợi thế cho tôi, vì địch lúc này chỉ có thể nhìn thấy một phần nhất định của hitbox nhân vật của tôi, trong khi tôi có thể nhìn thấy toàn bộ full hitbox địch, và chỉ cần đảm bảo rằng bạn đang sử dụng địa hình có lợi cho mình sẽ là cách bạn có thể giúp đặt mình vào vị trí để giành chiến thắng trong các cuộc giao tranh một cách nhất quán. Hoặc nếu giả sử anh chàng này có súng máy, suy nghĩ trước để biết điều đó. Giả sử anh ta có khẩu trợ 99, đó là một vũ khí gây ra rất nhiều sát thương rất nhanh, nhưng nó cũng sử dụng toàn bộ đạn rất nhanh. Vì vậy, nếu tôi ở ngay đây, chẳng hạn, và anh ấy có khẩu trợ 99, và tôi nhận ra rằng chúng tôi đang đánh đổi thiệt hại về đam, có lẽ tốt nhất là tôi nên trốn đằng sau điều này trong khi anh ấy lãng phí toàn bộ đạn của mình. Sau đó anh ấy bắt đầu thay đạn lại, thì không có nhiều chỗ ẩn nấp. Tôi có thể nhìn ra phía sau và kết liễu anh ta trong khi anh ta đang nạp đạn. Vì vậy, nhận thức được kẻ thù của bạn đang sử dụng vũ khí nào trong cuộc chiến là một cách cấp cao để xác định cách bạn có thể giành chiến thắng trong các cuộc giao tranh này, dựa trên những gì bạn biết rằng đối thủ của bạn có. Bây giờ, chúng ta có thể sử dụng cái này và đi ngay vào một đoạn clip, và chúng ta có thể nói về những cách sử dụng điều này để có lợi cho bạn. Tôi sẽ lấy một đoạn clip từ một chương trình phát sóng trước đây mà tôi biết rằng tôi có một đội đối phương. Tôi hạ gục một team địch rất dễ dàng, và bây giờ tôi biết rằng từ các cảnh quay, đồng đội của tôi đang kêu lên rằng có kẻ thù trên khung sân ca này. Tôi không muốn bị địch phát hiện. Đi lên về trên nhìn xuống ở đây vì tôi không có chỗ nấp. Vì vậy, điều đầu tiên tôi muốn làm để tạo lợi thế cho bản thân là cố gắng tìm một số góc tường leo lên được để lấy high ground, thùng che chắn loại chiều cao, cũng có thể che phủ một chút. Tôi ở chiều cao, vì vậy anh ấy không có một góc nhìn tốt với tôi, và tôi có một đối thủ đang lộ thiên không che chắn. Vì vậy, điều đầu tiên tôi làm là cố gắng hạ gục đối thủ không có chỗ che chắn. Tôi bắn lập tức anh ta không kịp phản xạ. Bây giờ tôi scan để xác định xem các đối thủ còn lại của tôi đang ở đâu.
tôi thay đàn lại, và vì vậy tôi cũng đang rất sử dụng cốc cover để thay đàn lại. Vì vậy, tôi sẽ sử dụng cover của mình khi thay đàn, và sau đó tôi sẽ lặp lại. Địch đi xuống tìm tôi vì hắn ta bắt đầu bắn sớm, tôi sẽ dự phòng một chút. Anh ta bắt đầu bắn vào tôi khi tôi ở trên đây, anh ta lùi lại, đợi những phát súng của anh ta, sau đó tôi nhìn ra ngoài, và sau đó anh chàng này phải leo lên trên tôi. Anh ta đang gặp bất lợi, vì anh ta phải leo lên. Tôi đang ở vị trí tốt nhất, và bây giờ đồng đội của tôi cũng có thể giúp đỡ trong cuộc giao tranh đó. Vì vậy, tự đặt mình vào vị trí ngang với tầm cao, tôi trở thành mối phiền toái lớn cho đối thủ. Và một trong những điều lớn nhất mà tôi nghĩ đến với tư cách là một tuyển thủ là làm thế nào để có thể khiến trận đấu này trở nên khó khăn nhất có thể đối với đối thủ của tôi. Nếu tôi đứng trước đối thủ của mình, vị trí cuối cùng mà tôi muốn tôi đứng ở vị trí nào?